Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có ai thương nhớ về miền Tây mùa nước nổi mà không bồi hồi khi nhớ về món canh chua cá linh? Hôm nay đi chợ Việt Nam thấy có bán cá linh, mình liền mua về để nấu món canh chua đặc trưng của người miền Tây. Dù tìm mãi không thấy bông điên điển, mình vẫn quyết định nấu với những nguyên liệu khác. Kết quả vẫn thơm ngon vô cùng các bạn ạ. Phải nói độ ngọt và hương vị của canh chua cá linh rất đặc biệt và rất khác luôn. Nên bạn nhất định phải nấu thử cho cả nhà thưởng thức nha. Nào mình cùng bắt đầu nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình có ở đây là 400 g cá linh. Loại cá này nhỏ, chỉ cỡ bằng đầu ngón tay người lớn. Tuy nhỏ nhưng cá linh lại có nhiều ưu điểm, thịt béo và xương mềm. Chính vì thế, cá linh thường được dùng để chế biến nhiều món ngon như là mắm cá linh kho, đặc biệt là canh chua cá linh bông điên điển nổi tiếng của người miền Tây. Mình dùng dao hoặc là kéo, cắt ở phần bụng một chút xíu, rồi lấy hết phần ruột bên trong ra, cắt mang và đuôi nữa là xong. Bây giờ mình đem cá linh rửa qua muối pha loãng và rửa lại thật sạch để ráo nước ha. Cà chua thì các bạn rửa sạch, cắt bỏ cuống. Và mình cắt muối cao. Đậu bắp thì mình cắt bỏ đầu đuôi và cắt ra làm đôi. Bạc hà thì tước bỏ vỏ và mình cắt xéo ha. Băm nhỏ khoảng 20 g tỏi để phi vàng. Canh chua mà thiếu tỏi phi là không ngon đâu nha các bạn. Sau đó mình cắt luôn vài lát ớt. Một ít rau ôm và ngò gai nữa, cắt nhỏ ra. Thiếu nó cũng mất ngon đấy nha. Mình dùng ở đây là 1/4 trái thơm lớn, chẻ làm đôi và cắt bỏ cùi, và mình cắt thành miếng như vậy. Mọi thứ đã chuẩn bị xong. Bây giờ đến bước chính là nấu canh. Mình phi tỏi trước nè, cho vào chảo khoảng 5 muỗng canh dầu. Cho tỏi vào đảo đều đến khi tỏi chuyển vàng thì mình đổ ra rây lượt lấy phần tỏi phi. Cho phần dầu tỏi phi trở lại vào chảo và mình cho cá vào chiên sơ. Bước chiên này giúp cá thơm hơn và khi nấu không bị rã. Người miền Tây thường không chiên mà cho cá trực tiếp vào nồi để nấu luôn, vì cá rất là tươi. Nếu cá tươi thì bạn có thể bỏ qua bước này cũng được ha. Mình chiên sơ cá cho săn mặt, không chiên chín nha các bạn, vì chút nữa mình còn nấu nữa. Mình trở mặt cá một chút xíu rồi gắp ra đĩa luôn. Tiếp theo, cho vào nồi 1 lít 3 nước, cho vào 3 muỗng canh nước me. Mình dùng một vắt me nhỏ, cho nước sôi vào và tán ra và mình lọc lấy phần nước me. Rồi mình nêm vào nồi canh luôn, gồm có 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm. Khuấy đều cho tan gia vị. Nước nóng rồi thì mình cho cá vào nè. Chờ cho nồi canh sôi thì mình cho thơm vào. Canh sôi khoảng 3 phút, mình nếm thử canh và điều chỉnh gia vị một chút theo khẩu vị gia đình ha các bạn. Cho cà chua, đậu bắp vào trộn đều, cho đậu và cà chín tái.
Rồi mình cho bạc hà, giá vào sau cùng, tắt bếp luôn. Độ nóng của canh sẽ làm giá và bạc hà chín. Sau khi tắt bếp thì mình nêm vào nửa muỗng canh nước mắm nữa cho dậy mùi thơm. Nêm rau ôm, ngò gai và thêm tỏi phi và ớt nữa nha. Chỉ mất một ít thời gian mình đã có ngay một nồi canh chua cá linh ngon lành cho cả nhà. Mình múc ra tô nè. Cá vẫn còn nguyên không bị nát. Các loại rau cho vào vừa chín tới, vẫn giữ được màu sắc, không bị nhũn nát. Nước canh trong, vị chua ngọt vừa phải. Đặc biệt là vị ngọt đặc trưng của cá linh không thể lẫn với loại cá nào khác, ngọt lắm luôn. Gắp cá ra chấm thêm với nước mắm trong, vài lát ớt nữa. Cá khi ăn vào cũng ngọt thịt lắm các bạn. Xương mềm mà người lớn có thể nhai luôn được, nhưng nên cẩn thận với trẻ em nhé các bạn. Chúc các bạn có bữa cơm ngon bên gia đình thương yêu của mình. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.